Ừ. Đấy là cái này bao tiền nhỉ? Cái này vâng. Đấy. Ây à, khác hẳn cái kia luôn à? Khác hẳn giá cái kia luôn à? 4 triệu 5 triệu đây à? À mẹ, nhìn nó không khác nhau là mấy rồi. Đắt nhỉ. Giật mình luôn đấy. Đây cây này đẹp. Ui mẹ. Mỹ Đình các bạn, cứ sau 4 giờ chiều là ở đây lại chuẩn bị đông đúc đấy quý vị. Đấy. Nắng rất đẹp. Đấy. Chuẩn bị đến giờ tan tầm. Đây có một số cái đào Mộc Châu phải không bác nhỉ? Đào Mộc Châu ấy. Phải quá nhỉ. Cái rêu nó mọc luôn ở thân luôn. Đẹp thế. Sạch sẽ thế. Đấy, bên này rêu ở dưới mặt với lại ở gốc nó khá là liền, sống luôn ở trên thân rồi. Cái rêu sớm. Đẹp đấy nhỉ. Người ta cấy rêu từ sớm, chắc cũng phải mấy tháng ấy, cho rêu nó sống ở trên này luôn, sinh trưởng luôn ở cái thân cây này. Bên Nguyệt thì già hơn. Cây này với cây kia là nó ngang với nhau anh ạ. 5 triệu. Bởi vì là tay của nó khác. Mà hầu như là khách đến thì chỉ hỏi cây này cây kia. Cây của Nguyệt, cây Nguyệt vẫn là già nhất này. Già với thân cái tay cái bông của nó. Cây này thì non hơn nhiều. Nhất chi mài. Nói chung 5-7 triệu một cây được cây Mộc Châu ngon lành chơi rồi. Kinh như rừng luôn. 4 triệu. Đúng rồi, bông răm nó còn non, mới ghép rồi, mới ghép. Cây kia cũng đẹp. Bao tiền cây đấy chị? Cây nào? Đấy, cây đấy. Cây đấy là cây đấy 1 triệu. À, cũng to chứ nhỉ? Rồi, cây to. Vâng. Cao phải tầm 70 phân hơn. Nụ lên rồi. Đấy. Để lên cái bàn là to phết đấy. Cây đấy thuộc diện cây gần như to nhất ở đây đúng không? 1 triệu. Chắc cây nhỏ nhỏ này chắc nó rẻ hơn đúng không? Cây 8
800, 700 có. 800, 500. Thấp nhất là 500 à? Đẹp nhỉ. Quá nhiều lựa chọn luôn. Chốt 2 cây đào rồi. Chính ra cây này hay. Cây này bao tiền đấy à, đồng chí? Cái này. Đấy là cái này bao tiền nhỉ? Cái này vâng. Đấy. Ây da, khác hẳn cái kia luôn à? Khác hẳn giá cái kia luôn à? 4 triệu, 5 triệu đây à? Mẹ nhìn nó không khác nhau là mấy rồi. Đắt nhỉ. Giật mình luôn đấy. Đây cây này đẹp. Ui mẹ, cái này hay này anh em này. Tôi đã sờ chỉ có ngon này. $3 triệu anh em. Cái củ to. Đấy, cây đấy hóa là đẹp đấy. Cây đấy. Đấy cái cây nhìn thích thích mà không ngờ nghĩ đắt, tưởng nó phải rẻ hơn cái kia. Chà, đây 5-6 triệu cũng có đây này. Bên này đây. Gốc bệ nói chung là oách. Chưa thấy nở một bông nào cả. Chính là cái hàng này, bây giờ thời tiết nó đang nắng này, tưới nó nở nhanh thì Tết là thoải mái đẹp vừa. Nó cũng đã nứt nụ nhiều, khá nhiều đấy. Cái hai thân này cũng đẹp. Bên này có một số cái cây mộc châu nho nhỏ. Cái size nó nhỏ hơn. Quả thốn luôn này. Mộc châu hay Sapa gì đấy, đại loại là đào núi, đào xứ lạnh. Đào núi. Xem đào huyền tí nào. Đào cành thì nó sẽ sôi động từ cái lúc giáp Tết. Thực sự là chỉ còn vài ngày nữa thì đào huyền nó sẽ rất là sôi động. Còn bây giờ thì người ta chơi thì có lẽ Tết người ta sẽ phải mua thêm một vài cành nữa. Người ta chơi sớm thì người ta sẽ chấp nhận để mua thêm để trưng Tết, thế là cái cành khác. Còn bây giờ chơi sớm thôi. Cái cành đào huyền rất dài này, dài miên man. Sang bên này xem nào. Đấy. Đấy, cả một cái sân phía sau nó thoải mái. Đây là lê. Lê kiểu như cây mắc cọp ấy. Đấy, khi mà người ta sẽ phải làm những cái giá như thế này. Và mỗi cây là một cái, mỗi cành là một cái xô nước để
đảm bảo tươi tắn. Chơi trước Tết. Tầm cành này nó tầm 22 bắt đầu là nở đẹp. Nó không phải là nó có một đàn hoa mà nó rất nhiều hoa ở đây, ví dụ như cái hôm này. Ví dụ nó là tất cả nó đều là như thế này thì nó sẽ nở một đàn. Nó bông to, bông nó nở đều ra. Chơi ví dụ mà sau Tết thì giữa Tết và giữa Tết thì cành này sẽ là Cành này đẹp này, cành này có thể chơi Tết luôn được này. Sau Tết đẹp. Đây, cành này đẹp này. cành này đẹp đấy, cành này nhiều cặp nhiều. Cành này, cành kia nó mốc ngọn. Người ta đang tư vấn là mua hộ cái cành xấu đi. Đây này, em mà lấy cành này này. Đẹp nhất trong mấy cành ở đây. Đây là mận hay gì này? Mận trắng. Mận mơ gì đấy. Cành kia nó bị mốc ngọn, nó cọc mất ngọn rồi. Mua cành ấy là rước hộ người ta ấy. Đây, cành đào bích này. Chả mấy khi người ta bán những cái cành đào bích già này đâu. Sang đây xem giá cả thị trường cái. Bên này lại sang bên này lại đào rừng rồi. Ui, toàn cành to. Này. Cành này to chứ nhỉ. Đây nguyên một cây rồi sao. Kinh đấy nhỉ. Thế giới đào cành luôn. Năm ngoái có những cành đào ở đây bán hàng chục triệu, khủng khiếp lắm. Mà đây. Cành này to nhất sới đây rồi, to cao nhất. Người ta chưa gỡ ra xòe nó sẽ to hơn. Nhưng cành này răm nó không có nhiều lắm. Cơ bản là đào rừng thì nó không có nhiều răm lắm đâu quý vị. Đào cành nó dần. Lê rất là nhiều người chơi nhé. Lê này thì chơi được lâu này. Lê này chơi được rất lâu luôn. Bền hơn đào nhiều. Có lấy tiền không đây? Đấy, không có khác gì cành củi khô đâu. Thế nhưng mà tự nhiên nó đùn hoa ra. Thực sự là khác biệt luôn đấy. Cái hoa nó bền lắm. Có những năm mà tôi ra riêng người ta vứt ở đây nhiều á, mà nó đến nỗi là nó khoảng nửa tháng ấy là nó còn không có nước. Thế mà về cắm nó vẫn lên. Sợ thật. Là nửa hoa bình thường luôn. Cái sức sống của cái cành lê nó thực sự là dã man luôn. Cái cành đầu tiên thì nó bao tiền đấy bác? Cành này Vâng. 1,2 triệu ạ. 1,2 triệu. Chắc phải được khoảng 3 mét đấy nhỉ? Hơn nhỉ? 1,2 triệu cành. Đào phai. Bên này là đào rừng này. Bên này thì đào gọi là làng nghề thôi.